Xin chào các bạn, sau đây Tuyết xin chia sẻ phần cuối của Hạ Trắng. Đây là đoạn nhạc khép lại tác phẩm bằng những giai điệu nhẹ nhàng và đầy dư âm. Nếu ở những câu nhạc trước là những miền ký ức lặng lẽ, thì phần cuối như những giọt nắng vàng cuối ngày hãy nghiêng trên trang kỷ niệm ấm áp và bình yên. Khi luyện tập đoạn này, các bạn hãy chú ý giữ cho câu nhạc được liền mạch, tiếng đàn ngân vang tự nhiên và đừng quên dành cho không gian cho cảm xúc. Bởi đôi khi chính một nốt nhạc được ngân đủ lâu cũng có thể chạm đến trái tim người nghe. Mời các bạn đến với phần cuối của Hạ Trắng. Bản nhạc Hạ Trắng mình có để cái link bên dưới, các bạn có thể tải miễn phí về để học nha. Các bạn đang xem, nếu thấy video hữu ích thì hào phóng cho mình xin một like và nhớ đăng ký kênh để mình có động lực làm những video tiếp theo nha. La do mi do la mi do la rải la do la la các bác la do mi do la mi do la rải la do la. Chặn ngăn 5 3 giây 1 2 3, bấm ngón 3 diễn ngăn 7 là đô mi đồ rồi la mì đố la đố ngăn nổi chỗ này đố ngăn 13 giây 2 ngăn 14 giây 3 13 giây 2 17 giây 1. Các bạn vừa hoàn thành phần cuối của Hạ Trắng. Từ những giai điệu đầu tiên đến những giọt nắng cuối bài, mỗi câu nhạc đều góp phần tạo nên vẻ đẹp rất riêng của tác phẩm. Sau đây mời các bạn cùng Tuyết ghép toàn bộ bản nhạc từ phần 1 đến phần cuối để cảm nhận trọn vẹn hành trình cảm xúc của Hạ Trắng qua tiếng đàn guitar. Những giọt nắng cuối bài khép lại, nhưng dư âm của Hạ Trắng vẫn còn ở lại trong lòng người nghe.